Hôm nay là một ngày đẹp trời, nên anh sẽ lên viết bóc phốt một bạn làm trong nhà sáng tạo Free Fire, các vợ xem và team. Ức chế thật sự đó nha. Tuy anh mới xây kênh, nhưng cái mỏ anh thì giật giật liên tục mà. Nếu cái đó là trend thì anh chả nói. Ôi thế đéo nào, cái đó là anh ngồi anh nghĩ ra. Vậy mà lấy content của người khác mà không biết khoe. Vậy là sai rồi đó. Anh có nhắn tin rồi, nhưng không thấy rep. Vì anh sống vội, nên anh chả thích chờ ai hết. Không biết nhà phát hành có biết không, mà lại duyệt một người đạo nhái content của người khác. Chắc không phải của riêng anh. Thì đây, nói nhiều hết hấp dẫn. Anh lên cho các vợ coi. Đây là video của anh đăng từ 4 ngày trước. Hôm nay con vợ anh chia sẻ cho anh coi, bảo bạn này lấy âm thanh của anh nhưng không ghi nguồn. Ủa, alo mọi người ơi, mình hỏi chút là giờ có trend dùng âm thanh của người khác làm clip triệu view, nhưng giả vờ quên ghi nguồn à?